Okay, welcome to another lesson, and Miss Han is here and she will be presenting her knowledge about equilibria and other topics below of chemistry. So Miss Han, are you ready for that? Yes. Or do you need time to prepare for it? I think I may need like 3 minutes. Okay, so you talk about equilibrium now in aqueous solution, right? Yep. Yeah. So a state of equilibrium is reached in a closed system when the rates of forward and reverse reactions are equal. And I wanna bring into this interesting example. That is when imagine that you are part along a way of an escalator that is moving up, and you decided to run down. If you run down at exactly at the same speed as the escalator is moving up, you will have no net movement. So if someone were to take a picture of you at the regular time, it would seem as if you were not moving at all. Not moving at all, right? At all. Um, Dạ, kiểu em hiểu cái ví dụ này, nhưng mà I don't understand the net movement meaning It means here. like, okay, net movement means like even though you don't see any changes at all in the reaction, but deep in the molecular level, substances still react to become the products. But at the same time, some products will react with each other to become the reactants again. Tức là cái trạng thái mà nó equilibrium á, nó không có nghĩa là không có gì đang xảy ra, mà nó có mà thực sự dưới cái mức độ phân tử á, thì một số cái chất reactants, số chất mà ban đầu á, nó vẫn phản ứng với nhau để nó tạo thành sản phẩm, và đồng thời cũng có một số cái chất sản phẩm nó phản ứng với nhau nó tạo thành là chất ban đầu, và cái tốc độ của hai cái tiến trình, hai cái quá trình đó nó như nhau, cho nên nó mới tạo ra một cái gọi là cân bằng equilibrium. Nhưng mà không có nghĩa là nó không xảy ra nha, mọi thứ vẫn đang xảy ra, nhưng mà hai bên nó đồng đều nhau thôi. Vậy cái tên net ở đây The mình có net thể reaction means like total, you know, tổng lại. Tổng nó bằng không, nhưng mà không có nghĩa là hai cái phản ứng thuận nghịch nó không diễn ra. The net reaction is zero doesn't mean that the forward and the backward reaction does not happen, okay? It doesn't mean that. It doesn't mean that they don't happen, okay? They still happen. Okay, next please. Also, I want to talk about the physical system of equilibrium. So let's take an example, that is bromine. That is bromine high is placed in a sealed container at room temperature, and I've come across with an interesting fact that bromine is the only non-metallic element that is liquid at room temperature. So as the container is sealed, the bromine vapor cannot escape, and so its concentration will increase. And in that moment, we will have the two process, which is the process, which are the evaporation and condensation from liquid to gas and gas to liquid. So the rate of condensation. Yeah, the rate of condensation is equal to the rate of evaporation. And at this point, there will no net change in the amount of liquid and gas present. We say that the system has reached equilibrium. And I also
we must remember that this will only occur in a closed system. Thầy ơi, đến thứ tư là vapor, VAPOUR. Vaporization, you mean vaporization? No, it's the bromine vapor. Bromine vapor, yes, cái hơi bromine thôi. Yeah. Bromine vapor, yes. Basically, in a Br2 solution, yeah, there will always be an equilibrium between the Br2 liquid and its vapor, you know. Luôn luôn có một cái trạng thái equilibrium như vậy. Nhưng mà em đang nói đến equilibrium theo cái kiểu mà vật lý. But you are talking about equilibrium in terms of physical changes. But now we are talking about equilibrium in a chemical way, you know. So you should talk about reaction. So I'm gonna move to the chemical systems. Okay, please. Yeah. So we will look at the reaction of dissociation between hydrogen iodine and its elements, which are hydrogen and iodine. So the hydrogen and hydrogen iodine are both colorless, while the iodine is a purple gas. So when we put the hydrogen iodine in a sealed container, yes, there will at first be an increase in the purple color. It's owing to the production of the iodine gas. But after a while, this increase in color will stop, and it seems like the reaction has stopped too. But in fact, what has happened is that the rate of the dissociation of hydrogen iodine is fastest at the start, and is proceed to form as the reaction proceeds. Meanwhile, the reverse reaction, which initially has a zero rate because at that time there's no iodine and hydrogen. It starts slowly and it increased in rate as the concentration of hydrogen and iodine increase. So eventually the rate of dissociation of Hi, which is the hydrogen iodine, has become equal to the rate of association between hydrogen and iodine. So the concentration remain constant. At this point, equilibrium has been reached. Và thầy ở đây nó có nhắc một cái từ là it is described as dynamic because both forward and backward reaction are still occurring. What is it mean, dynamic here? Say again. Dynamic. It is described as dynamic because dynamic mean it's always moving. Luôn luôn chuyển động. Dynamic là nó rất là động, nó rất là di chuyển động chứ nó không có phải nó đứng yên một chỗ. Yeah. It's always moving, on the move, you know. Yeah. Also, the equilibrium state has some specific characteristic. I'm gonna go through all of them. But first, we need to know that the reaction from the left to the right is called forward reaction, and the reaction from the right to the left is called the backward or the reverse reaction. Cái chữ O, cái chữ cold nó là O kéo dài nha. Cold is called cold, phải cold đâu nha. Cold, O kéo dài. It's cold. Cold. Is it right? Cold. Fine. It's cold. Chứ phải là cold. No, it's cold. Cái chữ O, tất cả O là O kéo dài. Chứ phải là on đâu nha. Cold. It is cold. Cold. Cold.
chứ không phải là cold, you know, it is Wow. cold. Yeah. So there are some features of equilibrium state. The first one is equilibrium is dynamic, as you explained to me before. So the reaction has not stopped, but both forward And and backward. back reactions are still occurring at the same time. Okay. And Okay. Yes. the second one is equilibrium is achieved in a closed system. So a closed system has no exchange of matter with the surroundings. So equilibrium is achieved where both reactants and products can react and recombine with each other. The next one is the concentration of reactants and products remain constant at equilibrium, but the concentration of them are constant, but it does not mean that they are equal. The next one is at equilibrium, there's no change in macroscopic properties. Kiểu như là vĩ mô đúng không? Macroscopic. Yeah. And the last one is equilibrium can be reached from either direction. So the same equilibrium mixture will result under the same conditions, no matter whether the reactions is started with the reactants or products or a mixture of both. Also, is referred to when we talk about equilibrium. It's referred to the equilibrium position. Is it like tend to lie to the right or tend to lie to the left? So to solve this problem, we should talk about the equilibrium constant Kc. Kc, how you calculate it, and what is equilibrium constant then? What exactly is Kc, and how do you calculate that? So first, let me take an example. We have a balanced reaction equation. So the Kc is the number of concentration of. Yes. Nó là tích số nồng độ của những chất phản ứng chia cho tích số nồng độ những chất mà reactants, right? Yeah. Sản phẩm chia cho reactant là chất phản ứng, còn sản phẩm tích số là it's basically the product of so the product of products divided by the product of the reactants. The product of the products. It sounds a bit confusing, but that's how it is. Tích số của các sản phẩm. Yeah. The product of the products divided by the product of the reactant. Yeah. So the equilibrium constant Kc has a fixed value for a particular reaction at a specific temperature, and the only thing that changes for the value of Kc is the temperature. I think is everything I mentioned here are applied to homogeneous reaction. That is reaction when the reactants and products are in the same phase. For example, gases, liquids, or in solution. And so, what kind of information of Kc
have. So different reactions have different value of Kc. So a high value of Kc will mean that at equilibrium there are proportionality proportionately, I think. Theo tỷ lệ, yeah, proportionately. Yeah, proportionally more products than reactants. So in other words, we can say that it lies to the right and the reaction goes almost to completion. Or you can say that the reaction favors the forward path. Cái phản ứng này nó chuộng cái con đường đi về phía trước hơn. It favors the forward path. Yeah. To form more products. Yeah. And by contrast, a low value of Kc means that there are proportionately less products with respect to reactants. So it lies to the left. It favors to the left, which means the backward reaction. Correct. Okay, so what else can you say about it? Okay, let's go to basic of chemical kinetics and catalysis, I think. In the cũng có nhắc đến cái the reaction quotient đó thầy. Quý á. Reaction quotient Q, yeah, Q. Yeah. It enable us to predict the direction of reaction. Dạ, nhưng mà lúc em đọc qua về cái này thì em không hiểu là cái hằng số Kc thì nó cũng cho mình thấy được cái it can give us the value. When we have the value of Kc, we also know that which trend the reaction gonna go to, like go to the forward side or the backward. But when I do the research and like read in the textbook, watch YouTube video, it also said that the Q, the reaction quotient, also enables to predict the direction. So I think it's like I'm kind of confused in these two terms. Okay. What terms was it again, please? Yeah, Kc and Q. Q and Kc. Which one? Q and what? Yeah, Kc ở đây. Kc and Q, I see. So basically, Q and Kc, the Kc is basically you determine it by calculation, okay? But the Q, it's what happened in reality in the experiment. Cái Kc em phải xác định bằng em có thể xác định Kc bằng cách tính toán công thức bình thường các thứ, nhưng mà cái Q á, nó là trong điều kiện thực tế là cái gì nó nhiều hơn cái gì. Ví dụ như trong điều kiện thực tế á, em có nhiều cái reactants, nồng độ reactant nó cao hơn chẳng hạn, và nồng độ product nó nhỏ hơn, thì nó sẽ dẫn đến cái Q nó nhỏ hơn cái Kc. Thì điều gì sẽ diễn ra? Probably what will happen if the for example in the experiment you have more reactants than the products, then the Q will be smaller than the Kc. The reaction might go to the right side, you know, and vice versa, và ngược lại. Cái Q đó là nó dựa vào cái nồng độ thực tế nha, mà trong phòng thí nghiệm mình có được bao nhiêu của reactant và cái sản phẩm. Còn cái Kc là có thể xác định theo kiểu mà tính toán bình thường trên giấy được. Okay. So the relationship between the Kc and Q is that Q. There are There are three cases. If Q equals to Kc,
the reaction is at equilibrium, no net reaction to occurs. If Q is smaller than the Kc, the reaction proceeded to the right in favor of products, and vice versa. Yes. Dạ, và kiểu phần này thì cũng có một calculating exercise. What do you say? Dạ, với lại là có cái Kc for the inverse reaction. Okay, just a moment, please. Just a moment, please. Okay, you can continue now, please. Dạ, có cái Kc for the inverse reaction. Phản ứng ngược lại. Dạ, thì cái này I think it will use a lot in calculating, like kiểu cái Kc phẩy nó sẽ bằng 1 phần Kc. 1 chia cho thế ngược lại mà. Yeah. Yeah. It's actually the opposite. Okay, I think we should go to other part now. I mean, basic of chemical kinetics and catalysis, something like that. Yeah. You need time for that part or no? Yeah, I may need 3 minutes. No. Yeah. Theo cái này có cái phần equilibrium nó có một cái là cái thuyết của Le Chatelier principle. Yeah. It's Le Chatelier principle. Maybe you should talk about it as well, you know. Yeah. Like what will happen? What will happen if you try to manipulate the reaction? Nếu mà mình tìm cách mà mình thao túng cái phản ứng đó bằng cách mà mình gây ra một cái tác động nào đó, you try to cause some effect on the reaction, cause something to happen, you try to manipulate the reaction, what will happen? Yeah. Yeah. So nó tùy vào nha, nó tùy vào cái bản chất từng phản ứng nha. Yeah. Tại vì nếu mà bây giờ nó tùy vào cái hệ số cân bằng của từng phản ứng mà lúc mình thao túng á, nó mới diễn ra chiều nào nha. Yeah. So the Le Chatelier principle said that a system at equilibrium, when subjected to a change, will respond in such a way as to minimize the effect of that change. So this means that whatever we do to the system at equilibrium, the system will respond in the opposite way. For example, if we add something, the system will react to remove it. If we remove something, the system will react to replace it. So you know, there are some typical changes that occur to system at equilibrium. I believe those are changes in concentration, in pressure, in temperature. What else? Yeah. Right, but in reality, when you have a question, you will see it's very different from what you say now, because basically the main point is that whatever you do to the system will try to counteract that change, but it depends a lot on each individual example, you know. Yeah. Okay, anyway, let's continue now. Đây có cái cụm tên là addition of catalyst. Cái từ addition of catalyst thêm vào một cái xúc tác. Yeah. So basically, what does a catalyst do? It speed up reaction. Yeah. It speed up the reaction by lowering the activation energy.
Nó làm cho phản ứng nó nhanh hơn bằng cách mà nó làm giảm cái năng lượng kích hoạt phản ứng. Activation energy. Thì phản ứng nó xảy ra dễ dàng hơn, nhanh hơn. Yeah. And what else does it do? Basically, a catalyst can provide a place for reactants to meet and react easier. Nó cung cấp một cái nơi để mà cho những cái reactant nó thể gặp nhau và nó phản ứng dễ dàng hơn. Ví dụ như cái phản ứng nào? Phản ứng nào mà có những cái khí á, like especially when you have reactions of air of gases, you know, like for example cái miếng bạch kim chẳng hạn, when you have a platinum plate, it can be a place for gases to react. For example, C2H2 plus 2H2 become C2H6, for example. Nó phản ứng này, nó phản ứng mà khi mà nó bẻ cái mấy cái nối ba trở thành nối đơn á, dùng bạch kim chẳng hạn. So these kind of reactions, you need platinum plate as a catalyst. So it provides a place for the gases to meet each other and react easier, you know? Yeah. But you have to understand that catalyst does not get destroyed in a reaction. Cái xúc tác nó không có bị tiêu hủy, biến mất trong một phản ứng nha. Nó chỉ có cung cấp cái nơi để phản ứng thôi, làm giảm cái năng lượng kích hoạt xuống thôi, để cho nó phản ứng diễn ra nhanh hơn, dễ dàng hơn thôi. Chứ bản chất nó không có tham gia vào phản ứng nha. The catalyst does not involve itself in a reaction, okay? It does not get destroyed in a reaction. You have to understand that. Anything else? Yeah. Có nếu như nói cái cũng là Right. without itself undergoing permanent chemical change, là không có cái sự thay đổi hóa học mãi mãi về cái bản chất của hằng thay đúng không này? Yeah. Yeah, I think it's on for the equilibrium. We'll also have the cái you know, like gyps trees delta G á thầy. Delta G, right? Gibbs free energy. That's what you talk about. Cái đó là năng lượng nội năng. Yeah. Gibbs free energy. Năng lượng tự do của Gibbs hay còn gọi là nội năng á, internal energy. Yeah. And you should talk about enthalpy, deltampy and entropy. Sự hỗn loạn, độ hỗn loạn. Those are basically thermodynamic. Cái khúc đó kiểu gì cũng sẽ đụng vào trong môn vật lý thôi à, hoặc là trong hóa cũng có mà. That part's in chemistry and physics alike. You can see that. Okay, please continue. Okay. I don't come to the terms that enthalpy and entropy in this topic, but I think I will meet them in physics or in another topic. I see. Basically, those terms are difficult to come by. Okay, những cái khái niệm mà thực sự rất là khó để hiểu. So basically, enthalpy is basically the differences in heat energy after the reaction has happened. Sự enthalpy nó là cái sự khác biệt về năng lượng nhiệt sau khi phản ứng đã diễn ra. Tức là cái chất phản ứng nó có một cái lượng năng lượng nhất định và chất products cũng có một lượng năng lượng nhất định. Lấy cái nhiệt của cái products mình trừ cái nhiệt của cái reactants, nó sẽ ra được cái delta H, delta H, enthalpy. Một số phản ứng, like some reaction, delta H is negative, it means you are losing energy to the environment, mất năng lượng vào trong môi trường, tức là nó tỏa nhiệt.
So it's Yeah. exothermic. Tỏa nhiệt. Some reaction at delta H is positive, nó dương. So it means that the reaction is gaining heat energy. So it means where does it gain it from? It gets the energy from the environment. Nó lấy cái nhiệt từ cái môi trường. So it's endothermic, which means thu nhiệt. Endo đi vào, exo đi ra mà. Yeah. Okay, so that is enthalpy. Entropy is basically what? Entropy is the degree of disorder in a system. Nó là cái mức độ mà hỗn loạn của một hệ thống. So it means that entropy, if entropy is small, the system is very organized. Nếu mà entropy mà nó thấp á, tức là cái hệ thống nó khá là có sắp xếp trật tự. If the entropy is high, it means the system is quite chaotic. Yeah. Chaotic, hỗn loạn. Okay, do you get it? Yeah. Hey, So, I wonder if the enthalpy is delta H đúng không thầy? đúng rồi nó đó, delta H, delta H. Enthalpy delta H, đúng rồi. Còn cái entropy là delta S đúng không? Đúng rồi, delta S, đúng rồi nó đó. Delta S is basically the changes in entropy after the reaction. Cái delta tức là độ thay đổi thôi. Yeah. Độ thay đổi của cái độ hỗn loạn sau khi một phản ứng nó diễn ra. Delta S, the change in disorder of a system after the reaction has happened. Nếu mà delta S mà nó âm thì sao? If delta S is negative, it means that the reaction is becoming more ordered. Nếu mà delta S mà âm chứng tỏ là cái products nó trật tự hơn nhiều so với lại cái reactants. Yeah. Tức là sau một phản ứng xảy ra thì là mọi thứ từ những cái phần nhỏ hơn và hỗn loạn hơn nó trở thành là có trật tự hơn, thành những cái nào lớn lớn to to hơn chẳng hạn. Thường là những cái phản ứng mà nó tổng hợp nó sẽ ra như vậy. Yeah. If delta S is bigger than zero, nếu mà delta S dương đi, it means that the products is more chaotic than the reactants. It means the thing break down, you know, and become small pieces and they move. Tức là mọi thứ tự nhiên nó phá vỡ ra, nó tạo thành những miếng nhỏ nhỏ hơn và nó di chuyển nhiều thì nó mới hỗn loạn nhiều hơn. Yeah. Isn't it? That's just... And there will... Sorry? Yeah. Nó chỉ đơn thuần là như vậy thôi. Yeah. There will be a relationship between enthalpy, entropy, and Gibbs free, right? Yeah. Nó có công thức đó. There's a formula. So basically delta G is equal to delta H. I think there's a formula of Gibbs free energy. Gibbs free energy. Yeah, this formula. Delta G equal to delta H minus T delta S. Delta G is the change in Gibbs free energy, hay còn gọi là năng lượng nội năng của một cái hệ thống, or the internal energy of a system, is equal to the change in enthalpy, minus temperature in Kelvin, nhiệt độ tính bằng độ K, times delta S is the change in entropy. Yeah. This is hard, okay? And I don't think you really have to go deep in that. Yeah. This one is gonna used in physics too, right? Yes, of course. Yeah. Okay. I will look up for them later. Thank Okay, you should, because they are really difficult to understand correctly. Yeah. Now, next one, please. I think I'm gonna talk about the basic chemical kinetics and catalysis. Yeah, là đồng học. So
The first term when I enter to this topic is the rate of reaction. So rate of reaction is defined as the rate of change in concentration. So when we are interested in quickly when we're interested in when we are interested in how quickly something happens, the factor that we usually measure is time. But if we want to compare their performance in different races over different distance, we would need to express this as a rate. So how they perform per unit time. So the rate of the chemical reaction is the decrease in concentration of products or the decrease in concentration of reactants in per unit time. Okay, what else then? The rate of reaction is not constant during a reaction, but it is greatest or largest at the start and is slowly decreased as the reaction proceeds. Okay, what about, okay, so basically rate of reaction is determined in experiments, okay? So every reaction, they react in a different rate, but you have to determine it experimentally. Bắt buộc phải xác định cái chuyện mà tốc độ phản ứng bằng thực nghiệm nha. Chứ em không thể nào mà em tính toán mà ra được đâu. Tại một phản ứng lúc mà trong thực nghiệm nó lại hoàn toàn khác nhau. Khác với lại cái lúc mà em tính toán trên giấy. Nó khác lắm luôn á. So how can we measure the rate of reaction? So there are some different techniques depending on the reaction. Those are the change in volume of gas produced, change in mass, change in transmission of light. This one is kind of like complicated and I don't really get it. Which one? Yeah, change in transmission of light. Cái sự thay đổi ở trong cái sự chuyển đổi về màu sắc, và nó còn nói là colorimetry and spectrophotometry. Cái calorimetry là một cái thí nghiệm để mà nó xét cái sự thay đổi về năng lượng nhiệt sau một phản ứng thôi. Yeah. So basically, calorimetry is a simple experiment that calculate the changes in heat energy after the reaction. So here you go. So basically, the experiment is set like this: measurement of heat transfer to or from a substance. Là một cái thí nghiệm để mà đo lường cái lượng nhiệt mà được chuyển tới hoặc lấy ra từ một cái chất nào đó. Yeah. So basically, the reaction is put into an insulated container. Nó để trong một cái container mà nó được đệm như thế này để cho nhiệt nó không thoát ra môi trường bên ngoài. So basically, the heat does not escape to the outside environment, you know. So what happened? Inside you have water, có nước ở đây. And you have a thermometer, một cái nhiệt kế. And you have a stirrer, một cái chuyên dùng để mà khuấy nó lên. And this is a sample, là cái mẫu mà mình cần phải dùng nè. And this is oxygen put in there. Đây là cái lượng oxygen mà mình bơm vào cái phản ứng này. And this is ignition wires, những cái sợi dây để mà nó chích điện để cho nó kích cho cái phản ứng này ra, nó xảy ra. So basically what happened here, it's when the reaction happens, some heat energy get into the water, you know. Or the water provided some heat energy. It depends on the nature of reaction. Nó tùy vào cái phản ứng này nó là cái phản ứng thâu nhiệt hay tỏa nhiệt. Thì cái nước này nó sẽ thu hoặc là nó tỏa cái nhiệt vào trong cái
cái hệ phản ứng này. And then basically we'll have to measure the change in the temperature of the water here, and you can determine the delta H of the reaction, you know. Yeah. The insulated container is to ensure that no heat escaped to the environment that can affect the measuring of the heat energy, you know. Cái container này nó phải được đóng kín như vậy để mà nó đảm bảo không cho cái lượng nhiệt nó bị thoát ra môi trường bên ngoài, thì nó sẽ ảnh hưởng tới chính xác của cái quá trình đo này. Thì khi mà cái phản ứng này diễn ra thì tùy vào cái bản chất thì thường là chỗ này nó sẽ tỏa nhiệt ra cái nước này, cái nước này nó thu cái lượng nhiệt đó vô thì là nó sẽ làm tăng cái nhiệt độ của nước lên, và mình đo cái sự thay đổi nhiệt độ đó. Mình có nhiệt dung riêng nữa của nước là 4.200 joule trên 1 kg trên 1 gram Kelvin đó, you remember? Yeah. Thì là mình biết được cái khối lượng nước nữa, có M, có C, có delta T nhỏ, thì mình sẽ đoán được, thì mình biết được là cái gì, lượng nhiệt mà nước nó thu vô thôi. Cái lượng nhiệt nước thu vô này nó cũng chính là cái lượng nhiệt mà cái phản ứng nó tỏa ra, tại vì nó không thoát đi đâu được, tại vì nó là insulated container, right? Nó là một cái hộp chứa mà nó bị đệm như thế này, nhiệt nó không thoát ra được. Đây là một cái cách đơn giản để mà đo được là cái delta H sau một phản ứng là bao nhiêu á. Yeah. Hay còn cái spectral photometry. Spectral là quang phổ, photo là ánh sáng. But this one, why do you have to look at this one? This is very physics. Cái này nó giống bên vật lý mà. Yeah. Why do you have to look at this part? I think you shouldn't. Đâu liên quan lắm đâu ta. Okay, next part please. Collision theory. We have collision theory. Mình có cái thuyết collision đó thầy. Collision, yeah, thuyết mà liên quan đến va chạm. Collision theory. Now they summarize as the kinetic molecular theory. Yeah, so I can summarize this as from the left to the right we have solid, liquid, and gas precipitately, and the trend here is the kinetic energy increase, also the temperature increase. Is it right about the collision theory? Collision theory states that the molecules must collide for the reaction to occur, and also they have to collide in the right orientation. Cái hướng mà nó collide, cái hướng mà nó đâm vào nhau á, nó phải đúng thì cái phản ứng nó mới diễn ra được. Đó là cái theory. Các phân tử khí khi mà nó collide, nó va chạm vào nhau, nó phải va chạm vào nhau cái đã rồi mới tính đến cái vụ orientation, nó va chạm theo cái hướng như thế nào. Yeah. Và đương nhiên khi nó va chạm vậy thì lượng nhiệt phát ra. So when they collide with each other, some amount of heat is escaped to the environment. That is collision theory, I think, as I remember right. Okay, next one. So when we mention the colliding, we also need to mention the activation energy, EA. It is defined as the like the minimum value of kinetic energy which particles must have before they are able to react. And as you mentioned before, the catalyst is operate by reducing the activation energy, right? Yes. Yeah. And there are some factors that can affect rate of reaction. Those are temperature, concentration,
particle size, pressure, and catalyst. Okay. Yes, Yeah, please. I think every also I come to a very interesting fact that every biological reaction is controlled by catalyst known as enzyme. Yes. Yeah, and also catalyst is also important in the aspect of green chemistry. I think it's better if we go on to the next part about redox reaction, I think. Oxidation and reduction, I think. Yeah. Can I have a moment? Yes, of course. Yeah. Okay, please talk about oxidation and reduction now. Mình So phải biết được bản chất của nó là cái gì trước rồi đã nha. yeah. So oxidation is the loss of electrons, and reduction is the gain of electrons. Okay, basically, very simply, oxidation is the first is gain oxygen or lose hydrogen. Đầu tiên, oxidation nó là gì? Cái chữ oxidation có nghĩa là sự có được oxygen hoặc là mất đi hydrogen. Nó đơn giản vậy thôi à. Hoặc cái thứ nhì, oxidation là gì? Sự gia tăng về số oxy hóa của một chất nào đó. The increase in oxidation number of a substance. Mà đã gia tăng số oxy hóa thì tức là sao? Nó mất đi electron. Okay. Or what does it mean? What else then? Gain oxygen or lose? Okay. Isn't it? Và đương nhiên cái sự khử nó ngược lại. And of course reduction. Reduction means simply gain hydrogen. Sự khử tức là nó có thêm hydro hay gain hydrogen or lose oxygen. But it also means the decrease. Giảm mà khử là giảm. The decrease in oxidation number. Giảm số oxy hóa xuống. Khi mà giảm số oxy hóa xuống tức là nhận electron. Okay. Yeah. I mean, that's my definition, yeah. So accurate. Yes, please continue. So oxidation and reduction will occur together, and this type of reaction is known as redox reaction. Okay, so it means both oxidation and reduction happen at the same time? Yeah. Okay. Like, you should talk about the concept of oxidation number, concept of oxidizing and reducing agent. Cái khái niệm về chất oxy hóa và chất khử đó nha. So basically, oxidizing agent. It's a chemical that causes oxidation of another chemical. Chất oxy hóa là một cái hóa chất mà nó gây ra sự oxy hóa của một thứ khác nha. Yeah. Like for example, C plus oxygen becomes CO2. So in this way, carbon from 0 become carbon plus 4, right? Từ C cộng 0, từ C0 nó lên C cộng 4, tức là nó bị oxy hóa. Thì cái oxygen này nó chính là oxidizing agent. Tại vì sao? Nó gây ra sự oxy hóa của cái C. And at the same time, reducing agent. It's a chemical that causes reduction
of another chemical. Chất khử là một chất nó gây ra sự khử của chất khác nha. Thì trong cái trường hợp bên trên này, cái chất khử đây là C, nó gây ra từ oxy từ 0 xuống -2. Cho nên là C đây là chất khử. Cái carbon đây là chất khử. Yeah. Okay. Just something to make it clear, okay? Please continue. Yeah. So I think this topic is like more calculating than More about calculations and things, no? Yeah, kiểu cân bằng. Okay, so what trigger a redox reaction? Điều gì nó kích hoạt một cái phản ứng oxy hóa khử nhỉ? So, and what's the difference between a redox reaction and a normal reaction? Một phản ứng bình thường, một phản ứng oxy hóa khử gì khác nhau ha? In a normal reaction, normally there's no change in oxidation number, right? Một phản ứng bình thường trao đổi các thứ thì nó sẽ không xảy ra sự thay đổi số oxy hóa. But in a redox reaction, you can see the change in oxidation number, right? And surely you can balance reactions by using the changes in electrons. Bằng sự thay đổi về electron, mình có thể là balance được một cách dễ dàng những cái phản ứng đó. Okay. Okay, next one please. Acid and bases. You can go there. Yeah. So okay, some time for you now. So I'm gonna go through some theories of acid and base. The early theories is that from a famous French chemist Lavoisier. Lavoisier, you mean Lavoisier? Yeah, Lavoisier. Lavoisier, French. yeah. He said that an acid could be defined as a compound of oxygen and a non-metal. Lavoisier. Yeah, Lavoisier. Antoine Lavoisier. Hay bị tiếng Pháp ở đây. It's French. Okay, it's French. Antoine Lavoisier. Yeah. But in fact, with the example of hydrochloric acid, was proven to be made up of hydrogen and chlorine only, no oxygen. So, which means that it does not rise. A big step forward later, when the Swedish chemist, his name is Arrhenius, he suggested that an acid could be defined as a substance when that dissociate in water to form hydrogen ions. Yes. And anions, while a base dissociate into hydroxide and cation. Cation, yeah. Yeah. So later we have Frosten-Lowy theory. That is a theory of proton transfer. So two chemists, they work independently, but they have similar conclusion. Their finding overcame the limitation of Arrhenius' work and have become established as the Bronsted-Lowy theory. So the theory focused on the transfer of H plus. Is this right to say it? H plus, yeah. H plus ion, yeah. Yeah, ions during an acid base reaction. Acid donate H plus, while bases accept H plus. Yeah. So we can say that a Bronsted-Lowy acid is a proton
donor. Bronsted-Lowry, you mean Bronsted-Lowry acid? Yeah, Bronsted-Lowry, because you know, hydrogen atoms contain just one proton and one electron. So when they ionize by losing the electron, all that is left is the proton. So H plus is equivalent to a proton. So we could say that a Bronsted-Lowry acid is a proton donor and a Bronsted-Lowry base is a proton acceptor. Yes, very good. Một chất nhận proton H cộng thôi. Proton is basically H plus, so proton acceptor and proton donor. Cái mà chấp nhận H cộng và nhận H cộng thôi. Just that. Very good. Yeah. Also, I've come to the term that the conjugate pairs. Very good. It's called liên hợp. Conjugate acids and bases. Liên hợp. Acid và base liên hợp. Conjugate acids and bases. Yes. What about them? So, you know, acid react to form base and vice versa. The acid base pairs related to each other in this way are called conjugate. Called. Kéo dài. Corn. Is it right? Nó còn một cái chữ N đằng sau là không đúng rồi. Corn là không đúng rồi. It's called. Cold. Nó liên quan cái chữ mà mò. Nó không hề có chữ N đằng sau đâu nha. Không phải là môn, con, ton. No. It's car. Yes. And we could say that they differ by just one proton. For example, we have mình có cái ví dụ như đó, nước cộng với hạt cộng sẽ tạo ra hạt ba của đây. I don't know how to say that. Say again. Nước cộng với hạt cộng thì sẽ tạo ra hạt ba ô á. Water combines with H plus ion will become H3O plus ion. H3O plus. Yeah. Okay. So in that case, water plus H plus ion, you will have H3O plus OH minus, isn't it? Yeah. Không có OH trừ đằng sau nha. Okay, just a moment. Okay, so basically in that case, H plus is an acid, of course, and so basically H3O plus is a conjugate base of that, right? Yeah, conjugate. Nếu mà H cộng là acid đi thì cái H3O cộng nó sẽ là cái base liên hợp của nó, isn't it? Yeah. Is that what you're trying to say? Yeah, that's right. Another example. Có cái term là amphiprotic. Amphi là lưỡng tính. Amphiprotic means like some substances they can act like an acid or a base at the same time. For example, you can have CO3 minus. For example, this one. Nó có thể nhận thêm H để trở thành H2O cộng CO2, hoặc là nó có thể loại bỏ H để trở thành là CO32 trừ. Chẳng hạn. Like for example, HCO3 minus, it can accept a hydrogen or it can give away a hydrogen. Yeah.
So it's amphiphotic. Amphiphotic. It means that it can act as an acid or a base at the same time, you know. Same time. Like for example, I can just write down. So nó có thể mất đi một H, nó cho H để nó trở thành là H cộng cộng CO3 2 trừ, hoặc là HCO3 trừ này nó có thể nó nhận thêm H cũng được nữa. To become water and H2O. There you go, like this. Yeah. So I'm gonna move to acid and base, some properties. So acid react with metals, base, and carbonates to form salt. Salt. Yeah, salt. So acid plus metal is gonna go into salt and hydrogen. Acid plus base is gonna form to salt and water. Acid plus carbonate is gonna salt. It's gonna form. It's going to form. Đừng dùng gonna, wanna, nó không trịnh trọng nha. It's going to form. Yeah, it's going to form salt plus water and carbon dioxide. So how can we distinguish acid and base? So we will base on the indicator. Có thể nói là cái dãy thì màu á thầy, là cái nghĩa là indicator đúng không thầy? Say again. Yeah, dãy chỉ thị á. We can indicator say paper. We can talk about indicator. Thì nó có thể là indicator paper, or we call it pH paper. pH. Yeah. Or we have indicator solution. Nó có những cái dung dịch chỉ thị màu mà. Yeah. Like for example, methyl orange, or methyl red, I think, or something like that, or phenolphthalein. Something like that. Phenolphthalein thì có nguy cơ gây ung thư thôi. Yeah. So it's based on the pH scale, and pH is a logarithmic expression of concentration of H plus. Cái hàm log của hạt cộng. Yeah. So it can. So we have pH changes, yeah? equal to minus log 10 of concentration of H plus ion. Yeah, and this cannot also be expressed as concentration of H plus equal to 10 to the power of minus pH. 11 trừ pH. So a solution that has the concentration of H plus equal to 0.1, we can write it to 10 to the power of minus 1. So the pH is 1. A solution that has the concentration of 0.01, so the pH is 2. Yes, very good. Yeah, so there are some properties of the pH number. That is, the pH numbers are usually positive and have no unit.
the pH number is inversely related to the Đúng rồi, inversely related nha, nó ngược lại, nó giống như là tỷ lệ thuận nghịch với cái gì đó. Yeah, inversely related to the concentration of H plus. So on a scale from the left to the right, like I memorize it by a table, like the pH, on the left the pH is 0, and on the right the pH is 14. On the left there will be an increasing of concentration of H plus, which means that increasing the acidity. And on the right side, Acidity, it you mean? increased, yeah, the acid. And on the right side, it increased cái mình gọi là concentration of OH minus, yeah. OH minus. Also increase the cái từ này là alkalinity. Tăng tính bazơ hơn, alkalinity. Yeah. Alkalinity. Very good. Or we call them basicity, okay? Basicity. Yeah. Tính bazơ hoặc là tính kiềm, thật sự hai thứ đó là như nhau thôi. Basicity and alkalinity is the same thing. Yeah. And between the left and the right is the central part, which is the pH is 7, is the neutral. And I also noticed some calculating here. We have the Kw equal to the phép định dẫn của hạ cộng và hoặc trừ ở đây. Say again. The concentration of H plus times. Yeah, times. Yeah. The concentration of OH minus. Yeah, right. So the Kw Time nó là cái tích số của hai cái đó nhi. Time nó là the product of the concentration of H plus and the concentration of OH minus. Chẳng hạn tích số hay đó. Product. Cái này cũng có cái từ product này. Product là tích số, nhưng mà họ có thể nói đơn giản là times thôi, nhân thôi. Yeah. Yeah. So the Kw is known as the water constant. Water constant. Yeah, iconic product constant of water. And water constant. Hình như là có từ product nữa thì the iconic product constant. So based on this the concentration, we can know the Kw based on the Kw and the concentration of H plus, we can know the OH minus. I think it can use for some exercise. Right, I see. So the value of Kw equal at 298 K. Okay. 290 K là sẽ là 10 in the power to the power of -4. So based on that fact, we can know the concentration of two others elements. Okay. Okay, so next one, it's hydrolysis, thủy phân, and buffer solution. Yeah. Before that, I need to go through the strong and weak acid and base. Of course. So strong acids and strong base ionize almost completely in
in solution. Đúng rồi, nó ion hóa ngay tức khắc luôn và gần như hoàn toàn luôn. They ionize immediately and almost fully into the H plus or OH minus, right? Yeah. While the weak acids and weak base ionize only partial in solution. Okay. Yeah. So hay có một cái là cái Lewis acid and base. Lewis acid and Lewis base. Yeah, I don't feel like I can observe all of them. Can you? There you go. Lewis acid and base. Nó có một cái nó gọi là nó tạo thành cái liên kết hóa trị nhưng mà coordinate covalent bond, liên kết cho nhận, it's like that. So basically a Lewis acid here, it's something that will accept an electron when you form a coordinate covalent bonds with another thing. So basically a Lewis base is something that give away electrons. Thì đúng rồi, nếu mà nếu mà là axit á thì nó cho H cộng hay là nhận, nếu mà nó cho H cộng tức là đồng nghĩa với chuyện nó nhận electron thôi. Tại vì H cộng là một cái gì đó mà nó dương, nó cho đi một cái dương tức là nó sẽ nhận một cái âm thôi. You know, nó đồng nghĩa với nhau. So basically, I think you can look at this one, I think. Better to look at this one, I think. Here. For example, NH3 here is a base and it accepts. It basically, what does it do? Base thì là nó nhận H cộng hoặc là nó cho electrons. Mà thực sự là trong trường hợp này nó cho electron thiệt. Tại vì hai cái electron mà tự do này nè, nó cho để tạo liên kết với cái H mà. Trong khi đó cái H cộng này nó không có gì hết á, nó chỉ nhận electron thôi. Nó là một cái Lewis acid. Okay, Lewis acid is basically what is that? Nó một acid thì tức là nó sẽ cho H cộng hoặc là đồng nghĩa với chuyện mà nó làm sao? Nó nhận electron trong một cái phản ứng. Cho nên là electrophiles. Foil là tức là yêu á. Yêu electron tức là nó sẽ nhận electron. Electrophiles. Hoặc là nó có thể là lone pair acceptor. Những cái acid mà Lewis acid tức là những cái mà nó sẽ nhận cái cặp đôi electron cô đơn lẻ của những cái khác. Thường nó là metal cation, những cái ion dương kim loại chẳng hạn. Hoặc là nó có thể là proton H cộng luôn. Something like that. Lewis base thì đã gọi là base thì nó sẽ nhận H cộng hoặc là nó cho electron, đúng không? Cho nên nó sẽ là lone pair donors là vậy nè. Những đứa cho cái cặp mà electron tự do này nè. Nucleophiles, nó ngược lại với cái electrophiles. Nucleophiles là nó yêu hạt nhân, còn electrophile là nó yêu electron. Nói chung là hai cái term nó ngược lại nhau đi. Bronsted bases, ligands. Anyway, just remember that. Nếu mà nó là acid thì nó cho H cộng hoặc là nó nhận electron thôi, nhớ vậy đi. Còn nếu mà là base á, tức là nó nhận H cộng hay còn gọi là cho electron. Just remember that. Easy. Don't complicate your life. Okay. All right, next one. The buffer solution. A buffer refers to A buffer solution. Dung dịch đệm. Cái từ này nó có cả cái từ buffet. Buffet is different, of course. Buffet is different. Không liên quan gì luôn á. Âm 1 đều là âm 1 không đây. Buffet.
Buffet, đó một, cái này là buffer. It's different, you know. Buffer. Wait a moment, I think it's buffet, I think. Buffet, yeah, or Buffet. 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 buffet, buffet, Buffet. or buffet. Hai cách đọc luôn á. Yeah. Còn là những âm một nè. Buffet. Buffer. Buffer. Buffer, âm một đúng rồi, buffer. Nó đệm. Dung dịch đệm, buffer solution. Yeah. A buffer refers to something that acts to reduce the impact of one thing on another. Đã nghe nó hơi bị Kiểu hơi như bị mông lung. Buffer is basically a solution that resists the change in pH when the environment changes. Khi môi trường thay đổi thì cái dung dịch buffer nó sẽ kháng lại cái sự thay đổi về pH. Đơn giản vậy thôi. like Nhưng mà nó phải chính reduce xác nữa. the pH impact. Reduce the pH impact. So trong này có nếu em tìm hiểu thì có ghi là a buffer a buffer solution is resistant to changes in pH Yeah, same thing. Yeah. on the addition of small amounts of acid and alkali. Alkaline. Yeah, alkaline. And it plays an important role to many environments, right? To many fuels. Also, I noticed that the buffer maintain the pH close to a set value, but they do not all work at 7 pH. And there are two types of buffer solution, which are acidic buffers that maintain the pH at a value less than 7, and basic buffer that maintain the pH at a value that is greater than 7. Okay. Yeah. Thì có hai loại. And I think that's all. Nhưng mà buffer mình phải nói, nhưng mình phải nhắc đến cái vụ mà acids and its conjugate base, hoặc là phải nói đến base and its conjugate acids, you know. Và cho ví dụ buffer, cho nhiều lắm phải không đâu. Actually buffer, you have to talk about, like, give example of buffer solution. Here, for example. Và buffer solution phải tính ra được cái này này nọ, nó mệt lắm phải không đâu. Is there anything that is easy to understand? Yeah. Giờ ví dụ như là cái HF và F trừ đi. So basically between, let's take an example of HF and F minus, okay? Yeah. When the environment become more acidic, there's a lot of H plus in the environment, right? Yeah. Khi mà môi trường trở nên acid hơn thì nó có rất nhiều H cộng trong môi trường. So according to the Legendre principle, when there's a lot of H plus, it will eat up the F minus to become HF, isn't it?
Yeah. Khi mà có nhiều H cộng thì cái H cộng nó sẽ ăn cái F trừ này, nó sẽ ăn cái H cộng đó, nó sẽ tạo ra thật HF. Nhưng mà làm như vậy nó sẽ là nó tránh được cái chuyện mà cái độ pH của nguyên cái dung dịch nó giảm thành axit. Tại vì nó cái H cộng nó bị ăn mất rồi mà, nó trở thành HF rồi. Nhưng mà khi when you have the solution becomes the environment become very basic, so a lot of OH minus, thì môi trường sẽ có rất là nhiều OH trừ. So the H plus the HF will go in a direction to create more H plus. So that H plus will react with OH minus in environment. Khi mà môi trường có nhiều OH trừ đi thì cái HF này nó sẽ biến làm sao để nó tạo ra được thêm H cộng, tức là nó chuyển theo cái chiều mà bên phải. Tạo thêm H cộng thì cái H cộng đó nó lại phản ứng với cái OH trừ trong môi trường nhiều đó, tạo thành nước, nó trung hòa bớt đi. So the whole thing is to prevent the pH of the solution to decrease or increase very much, you know. Nó ngăn cái độ mà thay đổi pH quá nhanh hoặc là quá nhiều của môi trường thôi. Cái cơ bản là như vậy. You need to give a few example. You can give example acetate buffer as well. Nè cái này nè. Acetic acid và acetate ions. Một cái là acid acetic, một cái là acetate ion acetate CH3COO trừ. So same thing. Khi mà môi trường nhiều H cộng thì sao? When there's a lot of H plus in the environment, the acetate ion will react with that H plus to become acetic acid, okay? Nó sẽ ăn mất cái lượng H cộng trong môi trường đó và trở thành acetic acid, quay phản ứng nó thuận theo cái chiều đi về bên trái. But when there's a lot of OH minus in environment, the opposite happen, okay? Cái điều ngược lại diễn ra khi mà OH trừ trong môi trường nó nhiều quá chẳng hạn. Acetic acids will dissociate more to the right side to become H plus. Cái acetic acid này lúc đó nó sẽ phân ly, dissociate, nó phân ly thành H cộng nhiều, tức là phản ứng chuyển theo chiều bên phải. Cái H cộng đó, that H plus will react with the OH minus in the environment to become water, so it get neutralized. Cái H cộng đó sẽ phản ứng với OH trừ trong môi trường và nó bị neutralized, nó bị sao ta? Nó bị trung hòa. Okay. Yeah. And so the main thing here is that the environment, the pH will not change so much. Nó làm cho độ pH của môi trường không thay đổi quá nhiều. However, you should also talk about the limits of the buffer. Cái buffer nào cũng có cái giới hạn của nó cả nha. Yeah. Tại vì em không thể nào mà đòi hỏi là nó sẽ buffer, nó sẽ đệm hoài được nha. Nó sẽ có giới hạn của nó. There's a limit for buffer. For example, here, if the environment has too much H plus and it eats away the acetate, all of them, then the reaction will have to go to make more acetate, right? Nếu mà bây giờ môi trường nhiều H cộng quá, nó ăn hết sạch mấy cái acetate này luôn, thì là cái phản ứng nó phải chuyển qua chiều qua bên phải, nó tạo nhiều acetate. Nhưng mà đến một lúc nào đó nó không còn acetic acid nữa, không còn acetic acid nữa để tạo ra acetate, thì là cái buffer này nó bị vỡ ra, nó bể rồi, nó không còn thực hiện được đúng cái function của nó nữa. So when there is no more acetic acids to become acetate, this buffer is broken. You know, that is the limit of a buffer. You understand what I mean, right? Yeah. Miss Han. Yeah. I know it's hard, okay? Nói lại, khi mà cái H cộng trong môi trường nó tăng lên nhiều quá, nó sẽ ăn bớt cái phần acetate là cái màu xanh xanh này nè. Yeah. Thì đương nhiên theo nguyên lý Electractalia thì cái acetic acid ở bên trái nó sẽ chuyển qua để tạo thêm acetate. Nhưng mà lỡ đâu cái lượng H cộng bên ngoài môi trường nó quá nhiều đi, nó ăn hết sạch luôn cái lượng acetate, thì nó sẽ dẫn một cái vấn đề, đó là nó sẽ không còn đủ cái đỏ đỏ này, không còn đủ cái acetic acid này để tạo ra thêm acetate nữa. Thì lúc đó nó đến một cái limit, một cái giới hạn, thì cái buffer nó bể, nó không còn thực hiện cái
function, cái chức năng cũ của nó được nữa. Thì lúc Có đó nghĩa nó cái môi trường nó cứ theo cái độ pH nó giảm xuống, nó axit nhiều hơn thôi. dạ. You understand what I mean, right? Dạ, có nghĩa là cái lượng buffer nó nhiều tới mức nó ăn Nó chỉ đến một mức nào đó thôi, yeah. Dạ. Nhưng mà nếu mà cái môi trường á, cái lượng axit nó quá nhiều hoặc là lượng bazơ nó quá nhiều đi, nó tác động lên thì nó sẽ bị áp đảo, nó sẽ không thể nào mà nó buffer được nữa. Dạ. Nha. Dạ. Trong cơ thể người cũng giống như Trang vậy, nó cũng có buffer, hệ buffer mà. Dạ. Để mà nó đảm bảo độ pH của máu nó vẫn giữ trong cái khoảng là 7.35 cho đến 7.45, nhớ con số này đi, 7.35 đến 7.45. Đó là cái pH bình thường của máu. Vượt quá hoặc bên dưới là có vấn đề trong cơ thể ngay. Alright. Cho nên á, cứ liên tục mà uống rượu, uống bia riết hồi nó ảnh hưởng đến hệ buffer gì lắm luôn á. Thì đến lúc nào đó nó sẽ có cái giới hạn của nó. Okay, any question? Dạ, không. Alright, so this next one will be the next for the next time, isn't it? It's a lot of things, you know. Dạ. Có cái hydrolysis để Thủy phân. Dạ. You can talk about it now if you want to. Hydrolysis. So we're gonna go to some cases to see if there is hydrolysis. So if salt of strong acid and strong base, it will be no hydrolysis. But if the salt of weak acid and strong base, there will be anion hydrolysis, and vice versa. Salt of strong acid and weak base is going to form cation hydrolysis. Cation. Yeah. And salt of weak acid and weak base, they form a salt in which both the conjugate are regulatorily strong, and they both carry out hydrolysis. Hydrolysis. Yeah. Okay, next one. Hydrolysis basically is just a breakdown when water is present, you know. Khi nước có hiện diện và có thể là có một cái gì đó, ví dụ xúc tác là bazơ chẳng hạn, like there could be a base as a catalyst. This one happen a lot in organic chemistry, you know. Trong hóa hữu cơ thì thủy phân diễn ra rất là nhiều. Thường là có cái môi trường xúc tác, ví dụ axit hoặc là bazơ chẳng hạn. Anything else? No, I think that's all I know about hydrolysis. Okay, great. So next time is fundamental of organic chemistry. Yeah. A lot of things to talk about. Yeah. Okay. Thầy có cái pKa and pKa thì là bằng cái gì ta? Trừ log của cái Ka thì phải. I think that is a bit too far, I think. Okay, that's the end of my videos. Please like, share this video with your friends, subscribe to my YouTube channel, and press on the bell button next to the subscribe button so you can get notified about my new uploads, okay? You can also press follow my Facebook, but please don't add me on Facebook as friends, okay? Cảm ơn các bạn đã theo dõi nha. Các bạn hãy nhấn vào like, chia sẻ video này bạn bè các bạn. Nhấn vào nút đăng ký kênh YouTube mình và nút cái chuông kế bên cạnh để đăng ký kênh đó, để mà các bạn có thể được thông báo về những video mới nha. Các bạn cũng có thể nhấn vào nút theo dõi Facebook mình, nhưng nhớ đừng kết bạn Facebook mình nha. Thank you and see you. Bye.